ตัวยันบอกไอ้ลุงถึงโดนเลยJa, vad ärนั่งก det? Den turen där du nog så är det så där som den där. ำย้อนละตัวไม่ตัวกันเอาตะ Det där det. Inte det här tar du nu. Voilà. Tao sẽ cô chú tình trang thả ra. Đi rồi. Cho tôi đi. Stop. Biết tí sân tặng lại. Cho ơn luôn. Suka. Suki.是我个小伙子浪。看这个木头的墙，这木头的那这是木头大的墙。Cacao. Chọn gì? Từ sáng tuần nọ thì ra. Để chính cái sao? Là. Cái sao phải chính đấy? Let's stop. Let's stop. Già nó qua không được vậy kìa. Tiếp tục.
到多西小伙的马中。呀。啊！这谁的？